Chào các bạn, các bạn có nhớ mình không? Mình nhớ các bạn vô cùng. Mình xin lỗi vì thời gian vừa rồi không ra video đều đặn cho các bạn xem. Thế nhưng mà ngày hôm nay mình đã quay lại với các bạn rồi đây. Đúng ngày này 1 năm trước mình nghỉ việc ở công ty để làm công việc sáng tạo nội dung toàn thời gian. 1 năm vừa rồi là một năm đối với mình là hết sức đặc biệt, và mình tin là rất nhiều trong số các bạn cũng mới bắt đầu hoặc là đang suy nghĩ về việc khởi đầu một hành trình của riêng mình. Trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn 5 bước để thực hiện kế hoạch nghỉ việc công ty và theo đuổi sự nghiệp freelance, tức là làm việc tự do theo giờ giấc và kế hoạch của mình dưới cái tên của mình. Bắt đầu nha. Bước đầu tiên là bước mà các bạn cần làm khi chưa nghỉ việc. Bạn cần phải đi làm công ty vào buổi sáng và làm công việc freelance bạn muốn làm vào buổi tối cũng như các cuối tuần. Cái việc này là rất quan trọng vì các bạn sẽ không muốn quăng luôn công việc mình đang có đi để lơ ngơ lòng ngóng không biết bắt đầu như nào, chưa hề có kinh nghiệm gì trong tay, đúng không? Mình tin là mỗi người đều hoàn toàn có khả năng làm 2 việc cùng một lúc. Trong suốt gần 1 năm trước khi nghỉ việc mình vẫn đi làm đều đặn buổi sáng, tối về làm video, viết blog, cuối tuần cũng làm video. Lưu ý một chút là mình vẫn ăn ngày 3 bữa, đêm ngủ đủ 7 đến 8 tiếng nha. Phòng khi các bạn nghĩ mình làm như thiêu thân sáng tối không ăn không ngủ thì hoàn toàn không phải như vậy. Để có thời gian làm nội dung mỗi tối và cuối tuần thì mình chỉ phải bớt thời gian xem tivi này, lướt điện thoại này, đi chơi này. Khi mà nói đến đây thì một số bạn sẽ cảm thấy rất kinh khủng, đúng không? Tại vì làm sao mà có thể không lướt mạng xã hội, không đi chơi được. Thế nhưng nếu bạn thực sự muốn đạt được giấc mơ của bạn, tức là bạn muốn sống theo quy tắc của bạn, làm việc theo tiêu chuẩn của bạn, làm mọi thứ theo cách bạn muốn, thì chắc chắn nó phải có cái giá của nó chứ. Nếu mà bạn không sẵn sàng bỏ vài cuộc đi chơi và vài bộ phim để dành thời gian theo đuổi công việc bạn muốn thì rất có thể giấc mơ sẽ mãi chỉ là giấc mơ thôi. Thời đại này cho phép bạn làm một điều kỳ diệu là sáng vẫn đi làm bình thường, đêm về mặc đồ lót vẫn làm được những việc bạn muốn làm, vẫn sáng tạo được nội dung, vẫn thiết kế được những mẫu thiết kế của bạn, vẫn viết được phần mềm, vẫn làm được mọi thứ, chỉ cần có cái máy tính kết nối internet thôi. Đời cha mẹ các bạn đi làm về đâu thể làm gì vào buổi tối, rất ít điều kiện đổi công việc. Thời nay các bạn có cơ hội vô hạn và nó nằm ngay ở trong cái máy tính ở góc phòng bạn, tại sao lại không tận dụng nó, đúng không? Thế thì nếu bạn quyết tâm thực hiện, sáng đi làm công ty bình thường, tối về cày cuốc với công việc mơ ước của bạn, thì có 2 trường hợp có thể xảy ra. Một là bạn sẽ dần dần xây dựng được nền tảng của bạn, phát triển được một số mối quan hệ công việc ban đầu, kiếm được một số nguồn thu từ công việc freelance đó, và đến khi mà bạn chính thức nghỉ việc thì bạn đã vững chắc trên cái nền tảng mà bạn đã xây dựng cho mình rồi. 2 là sau một thời gian làm bạn nhận ra là công việc này không vui như bạn nghĩ, hoặc là bạn không giỏi như bạn nghĩ, hoặc là bạn không đủ bản lĩnh để tự quản lý cuộc sống của mình và bạn cần bộ máy doanh nghiệp đưa bạn vào quy củ. Và bạn quyết định mình không phải là con người của công việc tự do mà là của một bộ máy doanh nghiệp, của tập thể, và điều này là hoàn toàn bình thường. Không phải ai cũng phù hợp với công việc tự do và ngược lại, không phải ai cũng phù hợp với việc đi làm công ty. Và cái việc làm 2 điều cùng lúc sẽ cho phép bạn trải nghiệm cả hai mà không có rủi ro về mất thu nhập. Bước thứ 2 cùng lúc với việc đi làm buổi sáng và cày cuốc ở nhà vào buổi tối là các bạn phải để tiền phòng thân. Kể cả bạn có bắt đầu công việc freelance ngay khi đang đi làm công ty và có một số nền tảng nhất định rồi, thế nhưng nghỉ việc công ty vẫn là một rủi ro rất là thật. Lúc này thì nguồn lương hàng tháng của bạn chấm dứt và bạn là người duy nhất quyết định thu nhập của bạn mỗi ngày, mỗi tháng, mỗi năm. Thế thì điều mà bạn sẽ rất không muốn là nghỉ việc xong 2 tháng sau nhận ra là tiền thì hết, việc freelance thì chưa ra đâu vào đâu. Lúc này cái áp lực kiếm tiền nó sẽ đè rất nặng lên đầu bạn và cái xác suất bạn bỏ cuộc rất cao. Tại vì không gì trên đời gấp rút bằng tiền nhà, tiền cơm, tiền trang trải cuộc sống cả. Tất nhiên làm freelance thì phải kiếm ra tiền rồi, thế nhưng mà bạn nên có một khoản để dự phòng trong trường hợp tiền chưa về nhiều và nhanh như bạn nghĩ. Ví dụ của mình nha, khi mình quyết định sẽ nghỉ việc làm tự do thì mình ngấm tiết kiệm tiền mỗi tháng cho cái kế hoạch này. Mỗi tháng sau khi nhận lương mình gửi tiết kiệm 1/2. Cái tỷ lệ này là tùy vào mức lương và mức sống của mỗi người. Tại vì mình thực sự rất muốn thực hiện việc đó, cho nên là mình sẵn sàng mỗi tháng tiết kiệm hẳn 1/2 cái số lương của mình, chi tiêu 1/2 còn lại vào những việc tối quan trọng thôi, bớt đi chơi, bớt mua quần áo, bớt ăn hàng. Sau một thời gian thì mình thấy cái số tiền mà mình tiết kiệm được đã đủ cho mình sống thoải mái trong khoảng 6 tháng, hoặc là sống tằn tiện một chút trong khoảng 1 năm. Trong trường hợp không có một đồng thu nhập nào trong cái thời gian đó thì đó là cái lúc mà mình tiến hành xin nghỉ. Trong 6 tháng hoặc 1 năm sau đó mình có thể chuyên tâm rèn luyện trong công việc một cách tự tin mà không quá lo về áp lực tiền bạc. Nói như vậy không phải là mình khẳng định bạn bắt buộc phải có số tiền như vậy mới có thể tách ra làm freelance. Thế nhưng đó là gợi ý của mình và mình là một người thích chơi kiểu an toàn. Bất cứ quyết định gì mang tính rủi ro mình đều chuẩn bị kế hoạch B hết. Để nếu mình có trắng tay thì mình vẫn còn nhà để ở và cơm để ăn chứ mình không ra đường chẳng hạn vậy. Thì gợi ý của mình để các bạn có thể tự tin, thoải mái và chuyên tâm trên con đường freelance ban đầu là để dành một khoản tiền đủ sinh hoạt trong khoảng 6 tháng cho đến 1 năm trước khi nghỉ việc. Bước thứ 3 là chuẩn bị cho việc quảng bá mình. Bởi vì làm việc tự do tức là không còn cơ quan nào mang công việc đến giao cho bạn làm nữa rồi. Bạn sẽ phải chủ động mọi thứ và tự bán tên tuổi mình, chất xám của mình, thương hiệu của mình để lấy tiền.
Thế thì bạn cần một cái hồ sơ bản thân cùng tất cả các tác phẩm sáng tác hoặc là thành quả công việc sẵn sàng trên internet để khách hàng tiềm năng có thể tìm thấy bạn. Bạn bán cái gì thì phải trưng bày cái đó để người ta xem hồ sơ của bạn, người ta biết là người ta muốn trả tiền cho bạn để mua cái gì. Hồ sơ này Tây nó gọi là personal portfolio, và dù mỗi người có một cách trình bày riêng thì tất cả đều phải trả lời 2 câu hỏi quan trọng nhất là sản phẩm của bạn là gì và tại sao khách hàng lại muốn bỏ tiền ra để mua cái đó. Tất cả những gì tốt nhất, đẹp nhất, tinh túy nhất bạn từng làm ra sẽ đều được trưng bày ở trong cái hồ sơ này. Và nó có thể là một website của riêng bạn khi mà bạn đã có một chút tên tuổi rồi. Còn ban đầu thì mình gợi ý bạn tận dụng những nền tảng đã có nhiều khách hàng tiềm năng của bạn sử dụng rồi. Ví dụ như là LinkedIn này, Facebook này, Behance và Instagram. Đây là cách để bạn kiếm khách hàng và dự án với tư cách freelancer. Bạn chỉ là một cá nhân thôi, và tất nhiên nếu bạn chỉ ngồi một chỗ và không làm gì thì ai mà tìm đến bạn để đưa tiền cho bạn, đúng không? Bạn cần phải tận dụng internet để đưa sản phẩm của mình ra với thị trường, bất kể sản phẩm đó là gì. Hãy làm một cái hồ sơ thật chỉn chu, chăm chỉ cập nhật nó, và nó sẽ là bước đầu để khách hàng và bạn tìm thấy nhau. Bước thứ tư là bạn cần phải định giá thời gian của bạn. Thời gian chính là tiền bạc, và sau khi bạn không còn được trả lương theo tháng với định lượng là 8 tiếng làm việc một ngày nữa thì bạn sẽ cần phải tự định giá xem thời gian làm việc của mình đáng giá bao nhiêu. Thường thì khi mới bắt đầu vào nghề ấy, thời gian của bạn có giá rất thấp hoặc có thể nói là bằng không. Tức là vào thời điểm này thì bạn chưa có tên tuổi, chưa có kinh nghiệm, cũng chưa có các mối quan hệ trong nghề. Cái thứ duy nhất các bạn có là thời gian. Thế thì đây là lúc các bạn nên tận dụng để làm nhiều việc miễn phí nhất có thể để xây dựng tên tuổi, tích lũy kinh nghiệm, trau dồi cái portfolio và cũng để có thêm các cái mối quan hệ trong nghề nữa. Mình biết là nhiều bạn nghe đến đây sẽ cảm thấy rất là tự ái và cảm thấy cái lời gợi ý của mình thật là bất hợp lý. Tại sao tài năng như bạn là phải đi làm không công cho người ta, đúng không? Thế nhưng đây chính là thời điểm mà sự khiêm tốn của các bạn sẽ đưa bạn lên những mức độ khác. Nếu bạn thực sự giỏi, bạn cần cho mọi người thấy cái điều đó. Nói một cách dễ hiểu thì cũng giống như các hãng mỹ phẩm, người ta sẵn sàng bỏ công sức tiền bạc ra để tặng bạn đồ sample bạn dùng thử. Rồi sau đó nếu bạn thấy tốt bạn sẽ mua. Thì đối với chất xám của bạn cũng vậy thôi. Khi bạn chưa là ai cả thì tại sao không thể chụp hình miễn phí, gửi tặng graphic miễn phí cho người nổi tiếng, hay là xin đi thực tập miễn phí để học nghề, hay là may áo miễn phí tặng các KOL chẳng hạn. Nếu đó thực sự là công việc bạn yêu thích và bạn cảm thấy vui khi làm nó thì tiếc gì một chút công sức ban đầu để có thể tiến xa hơn về lâu dài. Lời gợi ý tốt nhất của mình cho bạn vào lúc ban đầu là hãy khiêm tốn và hãy yêu nghề, đừng chấp nhặt, đừng kể công. Và nếu bạn thực sự có khả năng cũng như quyết tâm thì nghề sẽ yêu lại bạn. Sau này khi bạn đã có vị trí và kinh nghiệm hơn trong ngành thì dĩ nhiên là thời gian của bạn sẽ có giá cao hơn và bạn sẽ có thể tự định giá thời gian của mình theo đó. Bước thứ 5 không hẳn là bước mà nó giống như là một cái mẹo của mình dành cho các bạn hơn, là tôn chỉ làm việc cho các freelancer mới vào nghề. Đó là hoàn thành thì tốt hơn là hoàn hảo. Done is better than perfect. Tức là sao? Khi mà bạn mới làm freelance, từng sản phẩm đều là tên bạn thì bạn dễ bị lâm vào hoàn cảnh là làm đi làm lại, làm hoài làm mãi vẫn chưa thấy nó chưa hoàn hảo, và càng làm thì càng thấy nó tệ, đúng không? Và mãi mãi bạn không bao giờ đăng bài viết đó, hoặc là mẫu thiết kế đó, hoặc là video đó. Tất nhiên làm bất cứ cái gì cũng nên làm cho tốt nhất có thể. Tuy nhiên nếu bạn để cái sự cầu toàn của bạn đi quá giới hạn thì bạn sẽ dành hết thời gian của mình đắm chìm vào những cái tiểu tiết mà không bao giờ các bạn hoàn thành công việc như một cái bức tranh lớn. Thực ra bạn phải hết sức tỉnh táo với cái mà bạn cho là sự cầu toàn của mình. Nhiều khi nó chỉ là nỗi sợ bị người khác chê xấu chê dở thôi. Rất là khó, thế nhưng mà bạn sẽ phải gạt bỏ nỗi sợ đó đi và hoàn thành công việc đúng hạn. Có rất nhiều video của mình có những thứ có thể tốt hơn. Ví dụ như là có những cái video bị cháy sáng, bị tối quá, hay là có những cái tiếng bị vang chẳng hạn. Tức là mình hoàn toàn ý thức được những điều đó. Thế nhưng thay vì cứ luẩn quẩn tự trách mình và cố gắng khắc phục những cái tiểu tiết và ôm mỗi video cả tháng trước khi đăng lên, thì mình chấp nhận là video này có những điểm cần tốt hơn, tuy nhiên không ảnh hưởng đến nội dung nói chung. Vì vậy mình vẫn đăng lên cho đúng hạn và rút kinh nghiệm cho lần sau. Bởi vì hoàn thành thì tốt hơn là hoàn hảo. Điều này cho phép mình tiến nhanh hơn trong công việc của mình. Hy vọng là các bạn đã thích video vừa rồi và những kinh nghiệm của mình chia sẻ sẽ có ích cho các bạn. Nói về chuyện công việc tự do thì thực sự có rất là nhiều điều cần nói. Nếu mà các bạn muốn mình làm thêm video về công việc tự do thì bình luận ở phía dưới những cái gì bạn muốn biết nha. Và mình sẽ cố gắng làm video nếu mà có thể chia sẻ với các bạn. Đăng ký kênh nhá, và nhớ follow mình trên Facebook và Instagram nữa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình. Tạm biệt các bạn.